Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be working on the listening part 2 of the test number 2 of the Cambridge number 15 academic practice book. Okay, so in this video, I will be speaking in both Vietnamese and in English. Ở video này mình sẽ nói cả bằng tiếng Việt và tiếng Anh, và mình đang làm cái bài listening part 2 của test 2 trong cuốn Cam 15 academic nha các bạn. Rồi, okay, so it talks about Minster Park, a park called Minster. Nó nói về một cái công viên tên là Minster. And we have multiple choices here. Chúng ta có mấy câu trắc nghiệm như thế này, và chúng ta sẽ có cái map, dạng map như thế này. And we'll have a map that we have to fill in like this. Right. So I will be going through the audio script and explain things. Mình sẽ đi qua cái phần audio script ở cuối bài và mình sẽ giải thích ý nghĩa các thứ. Okay. Now, let's start. I'm very pleased to welcome this evening's guest speaker, Mark Logan, who is going to tell us about the recent transformation of Minster Park. Over to you, Mark. Tôi rất hân hạnh để mà đón chào người khách mời để diễn thuyết ngày tối nay hôm nay, tên là Mark Logan, mà là người sẽ nói chúng ta biết về cái sự thay đổi, những cái sự thay hình đổi dạng gần đây của cái công viên Minster. Của anh đấy, Mark. Tôi để lại cho anh đấy, Mark. Thank you. I'm sure you are all familiar with Minster Park. It's been a feature of the city for well over a century and has been the responsibility of the city council for most of that time. Oh, cảm ơn. Tôi chắc chắn tất cả các bạn đều quen thuộc với cái Minster Park. Nó đã là một cái điểm nổi bật của cái thành phố này trong hơn một thế kỷ rồi. Và nó đã là cái trách nhiệm của Hội đồng thành phố cho gần phần đông các thời gian đó, tức là Hội đồng thành phố đã chịu trách nhiệm cho nó phần đông các khoảng thời gian. What perhaps isn't so well known is the origin of the park. Unlike many public parks that started in private ownership, as the garden of a large house, for instance, Minster was some wasteland, which people living nearby started planting with flowers in 1892. Cái mà có lẽ không được biết đến nhiều lắm chính là cái nguồn gốc gốc gác của cái công viên này. Không giống như nhiều cái công viên công cộng, mà nó đã bắt đầu với một cái sự sở hữu cá nhân, sở hữu tư nhân. Giống như là mấy cái khu vườn của một cái nhà bự, một cái nhà rộng chẳng hạn. Thì Minster đã từng là một cái vùng đất cằn cỗi, vùng wasteland. Mà những cái người sống ở cái khu vực gần đó đã bắt đầu trồng với hoa vào năm 1892. So basically here, they talk about Minster Park origins. And then you can look at question 11 here. The park was originally established. Cái công viên này nó đầu tiên nó được tạo dựng như thế nào? As an amenity provided by the city council, như là một cái cơ sở vật chất mà được cung cấp bởi hội đồng thành phố. B, as land belonging to a private house, như là cái đất mà thuộc về một cái nhà tư nhân. C, as a shared area set up by the local community, như là cái khu vực được chia sẻ chung mà được tạo ra bởi cộng đồng địa phương. So basically, which one? It's C. Why? As a shared area set up by the local community. Tại sao là khu vực chung được tạo dựng bởi cộng đồng địa phương? Why? Because if you look at this one, it was unclear who actually owned the land. Đã không có rõ là ai thực sự sở hữu cái đất đó. And this wasn't settled until 20 years later. Và điều này đã không có được xác định, không có được xử lý cho đến khi 20 năm sau đó lận. When the council took possession of it, khi mà hội đồng đã chiếm lấy quyền kiểm soát sở hữu của nó.
So basically here, they say nobody was actually owning it in the past, and it belonged to the public. So that's why it's C, set up by the local community, a shared area. Nó thuộc về địa phương, nó không có thuộc về cái city council đâu. Nó thuộc về địa phương mà cũng chẳng biết là ai là là chủ đất cả. Cho nên không thể nào là câu B mà cũng chẳng thể nào là câu A được, chỉ có câu C thôi. So basically it doesn't belong to anybody. So it's not B, not private house. It's not city council as well. So it's a shared area by the local community, set up by the local community. So 11C. Cho nên câu 11 là câu C. Right. You may have noticed the statue near one of the entrances. It's of Diana Goldsworth, who played a key role in the history of the park. Các bạn có thể đã nhận ra được cái bức tượng gần một trong những cái cổng. Nó chính là cái tên là Diana Goldsworth, mà người này đã đóng một cái vai trò chính yếu trong cái lịch sử của cái công viên này. Once the council had become the legal owner, it planned to sell the land for housing. Một khi mà cái hội đồng này trở thành cái người mà chủ mà hợp pháp của nó, thì họ lên kế hoạch là bán cái đất đó để mà xây nhà. Many local people wanted to remain a place that everyone could go to enjoy fresh air and natural environment. Remember, the park is in a densely populated residential area. Nhiều người dân địa phương muốn nó là giữ yên nguyên một cái nơi mà bất kỳ người nào cũng có thể đi tới, để mà có thể hưởng được cái không khí trong lành và môi trường tự nhiên. Các bạn nhớ là cái công viên này nó ở trong một cái khu vực dân cư đông đúc nhé. Diana Goldsworth was one of those people, and she organized petitions and demonstrations, which eventually made the council change its mind about the future of the land. Diana Goldsworth đã là một trong những người đó. Và bà ta đã tổ chức những cái buổi thỉnh cầu và demonstration là tuần hành, mà cuối cùng thì đã làm cho cái hội đồng này thay đổi ý định của nó, tức là làm cho hội đồng thay đổi ý định về cái tương lai của cái vùng đất này, cái vùng đất đó. So basically, number 12, they talk about the history. What did Diana Goldsworth do and what local people want to do. Khúc này nó nói về người dân địa phương nó làm cái gì nè, và Diana Goldsworth làm cái gì nè. So number 12. Why is there a statue of Diana Goldsworth in the park? Tại sao có một cái bức tượng của Diana Goldsworth ở trong cái công viên này? A. She was a resident who helped to lead a campaign. Bà ta đã là một cái cư dân mà đã giúp dẫn đầu một cái chiến dịch. B. She was a council member responsible for giving the public access. Bà ta đã là một cái thành viên của hội đồng mà chịu trách nhiệm cho chuyện cho cái gọi là tiếp cận công cộng, tức là cho người nào vào, người nào không được vào á, public access á. C. She was a senior worker at the park for many years. Bà ta đã là một cái người làm công mà già, một người làm công lớn tuổi ở cái công viên đó trong nhiều năm. So basically the answer is A, of course. A là câu A. Because she was a resident, right? She was one of them. Of course. She was one of them in the densely populated residential area. Diana Goldsworth là một trong những người sống ở cái vùng đó mà. Và cô ta đứng đầu những cái cuộc tuần hành và thỉnh cầu mà. Cho nên có nghĩa là cô ta giúp dẫn đầu một cái chiến dịch. So it means that she helped leading a campaign, right? So that's why 12 is A. Đó là lý do tại sao 12A. Soon after this, the First World War broke out in 1914, and most of the park was dug up and planted with vegetables, which were sold locally. Sớm thôi sau cái điều này, tức là khi hội đồng thay đổi ý á, thì là
Chiến tranh thế giới thứ nhất nổ ra vào năm 1914 và phần đông và phần lớn cái công viên này nó đã bị gọi là đào xới lên và được trồng với lại rau củ quả, mà chúng đã được bán trong địa phương, tức là bán ở nơi đúng cái địa phương đó luôn. At one stage, the army considered taking it over for troop exercises and got as far as contacting the city council, then decided the park was too small to be of use. Ở một cái giai đoạn thì quân đội đã cân nhắc là taking over, tức là chiếm lấy luôn để mà cho binh lính có thể luyện tập, và họ đã đi xa đến mức mà liên lạc với lại cái hội đồng thành phố này, và sau đó là quyết định là cái công viên này nó quá nhỏ để mà có thể sử dụng. There were occasional public meetings during the war in an area that had been retained as grass. Đã có những cái buổi gặp mặt công cộng mà đôi khi diễn ra ở đây trong suốt cái cuộc chiến, trong một cái khu vực mà nó đã được gọi là giữ yên nguyên, là đầy cỏ. So basically 13, let's look at this one. Sorry. During the First World War, the park was mainly used for, trong cái chiến tranh thế giới thứ nhất thì cái công viên này được phần đông được sử dụng để làm gì? A. Exercises by troops, luyện tập bởi lính ghét, bởi những người lính. B. Growing vegetables, trồng rau. C. Public meetings, dành cho gặp gỡ công cộng. So this question they ask what it was mainly used for. Mainly, not occasionally, right? Cái câu hỏi này nó nói là cái phần đông cái part này được dùng làm cái gì, chứ không phải là chỉ đôi khi được làm. Cho nên câu trả lời của nó sẽ là câu B. It's B. Growing vegetables. Because public meetings only occasionally, right? Tại vì cái public meeting nó chỉ có đôi khi thôi, chứ không phải là phần đông được sử dụng cái chuyện đó. Mà phần đông là được sử dụng để trồng rau. Cho nên câu B là câu đúng. Còn quân đội người ta cũng đâu có chịu đâu. Basically, the army refused it, right? So it cannot be A and cannot be C, so only B is correct answer. So that's why 13, it's B, growing vegetables. 14. And when you go to 14, after the war, the park was turned back more or less to how it had been before 1914 and continued almost unchanged until recently. Sau cuộc chiến, cái công viên này nó đã được quay trở về không ít thì nhiều là cái cách mà nó đã như thế nào trước năm 1914, và nó tiếp tục là nó gần như là nó tiếp tục là nó không đổi cho đến khi gần đây. Plans for transforming it were drawn up at various times, most recently in 2013, though they were revised in 1915 before any work had started. Những kế hoạch để mà thay hình đổi dạng nó đã được vẽ ra ở nhiều cái khoảng thời điểm khác nhau. Gần đây nhất là vào 2013, mặc dù là chúng tức là những cái plans á, here's the plans, right? Mặc dù là chúng đã được xem xét lại vào năm 2015, trước khi bất kỳ cái công việc nào, cái việc mà sơn sửa, đổi mới nào nó diễn ra. So basically work here is renovation and transformation. Trước khi bất kỳ cái công việc đổi mới nào nó có thể diễn ra. The changes finally got going in 2016 and were finished on schedule last year. Những sự thay đổi cuối cùng thì nó cũng được thực hiện vào năm 2016 và nó đã hoàn thành gọi là đúng tiến độ, đúng theo kế hoạch vào năm ngoái. So basically 14, let's look at this one. When did the physical transformation of the park begin? Khi nào thì cái sự thay hình đổi dạng về mặt vật lý, không phải vật lý, về mặt ngoại hình, về mặt nói chung là sự thay đổi về mặt ngoại hình của cái công viên này nó bắt đầu. So of course, I think it's obvious it's 2016, right? 14 là câu C. So 14C, it's very clear that it's 2016. It begins the transformation. Because you can see here,
The changes finally got going in 2016. So they plan and then they revise, but only 2016 changes finally got going. 13 là chỉ là plan thôi, 15 là coi lại, 16 mới bắt đầu có sự thay đổi thực sự. So that's why 14 is C, 2016. Now, we go to the map. We go to the map. Label the map below. Write the correct letter. A to I next to question 15 to 20. Nó yêu cầu là điền vào cái bản đồ bên dưới, viết cái letter, viết cái ký tự đúng cạnh những câu hỏi 15 đến 20. Minster Park. You can see here, it's a river. So basically there's a river here. Lily Pond is here. West, East and South Gate is here. Okay, so this is the right direction. North is this way. Đó, các bạn có thấy được những cái thứ này. Và hướng này hướng Bắc nè, đó. Này hướng Tây, Nam và Đông ở đây. Cái này là cái ao mà của cái cây lily. And they ask for statue of Diane goes forth. Họ hỏi là cái tượng Diane goes forth nè. Wooden sculptures, những cái tượng điêu khắc bằng gỗ nè. Playground, cái nơi để chơi đùa nè. Cái maze là cái mê cung nè. Tennis courts là cái sân quần vợt, sân tennis. Fitness area, khu vực mà tập gym á, khu vực tập fitness á, nằm ở đâu? So basically, let's look at the audio script now. Okay, let me tell you about some of the changes that have been made and some things that have been retained. Ok, hãy để tôi nói cho các bạn biết về một số cái sự thay đổi mà nó đã được tạo dựng, một số sự thay đổi và một số thứ mà nó đã được giữ nguyên nè. If you look at this map, you will see the familiar outline of the park with the river forming the northern boundary and a gate in each of the other three walls. Nếu các bạn nhìn vào cái map này, các bạn sẽ thấy được những cái outline là cái phát thảo, cái hình dạng phát thảo thôi mà nhìn rất là quen thuộc của cái công viên này. Nó với cái con sông, nó được tạo thành cái con sông nó tạo nên cái nó gọi là cái gì lên trước này, không phải cái boundary là cái limits, giống như là cái giới hạn ở phương Bắc á, nó gọi là cái vành đai giới hạn ở phương Bắc á. Và cái cổng ở mỗi bên của ba cái bức tường, tức là mỗi một cái tường nó có một cái cổng. So basically look at this one. So every wall has a gate, right? And this is a river to the north, you can see. Đó, sông ở phía Bắc nè, ba cổng, mỗi cái tường một cái cổng nè, đó. Alright. The statue of Diane Scofford has been moved. It used to be close to the south gate, but it's now immediately to the north of the Lily Pond, almost in the center of the park, which makes it much more visible. Cái bức tượng của Diane Scofford đã bị di chuyển rồi. Nó từng là ở sát cái cổng phía nam, nhưng mà bây giờ là nó ngay lập tức là nó rất là gần. Immediately here is mean very close. Nó rất là gần cái phía bắc của cái Lily Pond, cái phía bắc của cái ao mà trồng cây lily nè. Gần như là nó nằm ở trung tâm của cái công viên luôn, mà cái điều này làm cho nó trở nên dễ dàng nhìn thấy hơn rất nhiều. So basically you can see here, it's right on the north of the Lily Pond, right at the center, nearly at the center of the park. So the only correct answer is E. Cái câu E là câu trả lời chính xác thôi, phía bắc của cái Lily Pond, ngay lập tức cái bên cạnh nó luôn là câu E. So basically 15 is E. It's very clear. 15E, 15E. That's a new area of wooden sculptures, which are on the riverbank, where the path from the east gate makes a sharp bend. There's a new area, có một khu vực mới của những cái bức tượng điêu khắc gỗ, mà là nó nằm ở trên bờ sông, nơi mà cái con đường á, từ cái cổng phía đông á,
nó tạo ra một cái chỗ quẹo mà rất là một bước quẹo rất là bước ngoặt rất là, nói chung một bước ngoặt khá là sharp bend là dịch sao ta, một cái bước ngoặt khá là rõ ràng, một cái bước ngoặt mà rất là giống như là người ta thay đổi hướng rất là nhanh, rất là mạnh, một bước quẹo rất là sharp, nói chung là vậy. Okay, so basically on the riverbank where the path from the east gate make a sharp bend. So on the riverbank, nó phải đâu đó ở cái bờ sông, tức là nó một trong A, B, C này thôi. So on the riverbank, so it's can only be A, B or C. Where the path from the east gate make a sharp bend. Nơi mà cái con đường ở chỗ cái east gate này nó quẹo một cái khúc mà khá là sharp ở ngay đây. Thì cho nên là it's C, right? Of course. So 16 wooden sculpture is C, of course. Đó là lý do tại sao cái 16 là C đó. Ngay cái khúc này nó quẹo qua nè. Right. Then there's a new maze, a circular series of paths separated by low hedges. Và sau đó là cái mê cung mới, những cái chuỗi con đường mà nó có hình tròn á, mà được chia cắt bởi những cái rặng cây mà khá là thấp. That's near the west gate. You know, you go north from there towards the river and then turn left to reach it. Nó ở gần cái cổng phía tây, nên mà bạn đi lên phía bắc, từ đó hướng về hướng cái dòng sông, và sau đó là phải quẹo trái để mà đến được cái chỗ đó. So near the west gate. Near the west gate is somewhere here, right? So either A, D or G. Cho nên nó có thể là gần cái chỗ west gate là A, D hoặc G. Nhưng mà phải đi về hướng bắc, và sau đó là phải quẹo trái, cho nên là nó chỉ có thể là A mà thôi. So you have to go north and then turn left, so it can only be A, right? Right, so that's why number 17, playground, it's A. Đó là 17A là như wait, what's that? Where am I? It talks about the maze, right? Right, tức là cái maze nó phải nằm ở cái A mới đúng. So when it talks about a maze, it's A, right? True, so 18A. 18A. And then oh, I forgot this part. Mình đã quên cái phần này, sorry. There are two areas that are particularly intended for children. Có hai cái khu vực mà đặc biệt là được dành cho trẻ nhỏ. The playground has been enlarged and improved. Cái khu vực chơi đùa nó đã được làm bự ra, làm to ra và được cải thiện. And that's between the river and the path that leads from the pond to the river. Và nó nằm ở giữa con sông và cái đường mà nó dẫn từ cái ao đến con sông. So basically, between the river and the path that lead from the pond to the river. So this is the path, right? Đây là con đường mà nó dẫn đến con sông nè, từ cái lily pond nè, và con sông thì cái khúc đó nó nằm ở giữa. Suy ra chỉ có thể là B mà thôi. So basically, the playground must be B, of course, 17B. See, 17B. There have been tennis courts in the park for many years, and they've been doubled from 4 to 8. Đã có những cái sân quần vợt ở trong cái công viên này trong vòng nhiều năm, và chúng đã được làm cho tăng gấp đôi số lượng, từ 4 cái sân lên 8 sân. They are still in the southwest corner of the park, where there's a right angle bend in the path. So right angle bend means a 90-degree bend, right? Đó. Chúng là những sân quần vợt này nè, thì nó vẫn ở cái góc phía tây nam của cái công viên, nơi mà nó có một cái chỗ quẹo mà 90 độ. Right angle tức là cái góc thẳng, right angle là góc 90 độ các bạn. Nơi mà có một cái góc 90 độ ở trên cái con đường đó. So basically 19 tennis court, it can only be this one. Chỉ có thể là G mà thôi.
west, right? Southwest can only be G where they say 90 degree or right angle here. Khúc này cũng gần 90 hoặc là thấp hơn 90 chút xíu. This is about 85 or 80 degree something, I think, but it's fine. So the only answer for tennis court 19 is G. Cho 19 là G là như vậy đấy các bạn. Something else I would like to mention is the new fitness area. This is right next to the lily pond on the same side as the west gate. Một cái thứ khác mà tôi muốn nhắc tới chính là cái khu vực mà luyện tập thể dục thể thao mới, fitness area. Nó nằm ở ngay cạnh cái lily pond, ngay cạnh cái ao lily, ở cùng cái phía như là cái cổng phía tây. So basically on the same side as the west gate. So it must be on the west as well. Nếu mà nó cùng cái phía với lại cái cổng tây thì tức là nó cũng phải nằm phía tây. Phía tây mà cạnh cái lily pond tức là nó phải là cái D. So basically to the west, but to the west of the lily pond. So it can only be D. So 20 it's D. Cho nên 20 là D là như vậy. Right, that's it. I hope that my presentation was helpful for you. Mình hy vọng phần trình bày của mình đã hữu dụng của các bạn. Please like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and also press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới nha các bạn. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye. See you.